Tưởng rằng cú chém của Musk đã cắt trúng động mạch chủ của trụ sở ngành chăn nuôi từ xa của Mỹ, tức Cơ quan Phát triển Quốc tế USAID, để rồi môi trường mạng toàn cầu có thể sạch sẽ hơn một chút. Nhưng sự thật chứng minh rằng suy nghĩ đó vẫn còn quá ngây thơ. Bởi bản tính loài chó là vậy, không ăn được cám thì vẫn có thể ăn phân, các đồng chí ạ. Gần đây, Mỹ và Nga cứ đưa mắt đưa mày, dựng sân khấu, rồi cùng nhau diễn trò. Sau một loạt màn qua lại, cuối cùng thì tài xế Zelensky vẫn không thể cứng rắn đến mức từ chối từng đồng xu, mà hôm nay còn phải ký cái thỏa thuận khai thác khoáng sản với Mỹ nữa. Cái thỏa thuận đó có nhục hay không, trong lòng ai cũng tự hiểu. Kiểu lấy tài nguyên và lợi nhuận khai thác trong tương lai để trả nợ, đổi lấy khoản chi cho binh sĩ hiện tại. Ở Trung Quốc trước kia, cũng từng có người làm chuyện tương tự. Là ai thì chút nữa hãy bàn, giờ tạm gác lại. Cái câu đùa Ukraine chỉ còn lại vinh quang đang lan truyền bấy lâu nay, giờ gần như sắp thành hiện thực rồi. Nhớ lại chỉ một tuần trước, Trump há miệng đòi ngay 5.000 tỷ. Khi đó, tâm trạng của tài xế Zelensky chắc chắn đã sụp đổ không ít. Chẳng phải nói rằng viện trợ đó là để bảo vệ dân chủ, văn minh, chống lại sự xâm lược man dợ hay sao? Thì ra rốt cuộc chỉ là cho vay nặng lãi à? Nhưng so với phản ứng của tài xế Zelensky, điều khiến tôi buồn cười hơn là ngay lúc ấy, một số người trên mạng Trung văn cũng sụp đổ theo. Nghe nói còn có mấy blogger chính nghĩa, cực kỳ ủng hộ Ukraine. Thậm chí khóc lóc ngay trên nền tảng video ngắn, còn nêu câu hỏi: tại sao trong mắt tôi thường đẫm lệ? Đáp: vì tôi yêu dân chủ và tự do quá sâu đậm đó thôi. Tôi cũng phải tự suy ngẫm, sao mình lại ngây thơ đến mức nghĩ rằng nếu ngân quỹ của USAID bị cắt, thì thế giới sẽ có khủng hoảng thức ăn chó chứ? Nào ngờ, dù thức ăn chó thực tế có bị cắt, thì thức ăn chó trong lòng người vẫn khó mà dứt bỏ được. Còn một hiện tượng thú vị nữa trong mấy ngày gần đây, có lẽ chính người Anh cũng chẳng ngờ được rằng hai vị thủ tướng của họ năm xưa, Chamberlain và Churchill. Không ngờ trên mạng Trung Quốc, chuyện này lại nóng trở lại. Khắp nơi tràn ngập những lời mắng Trump là kẻ bán đứng Ukraine, phản bội đồng minh châu Âu, ví với Chamberlain thời hiện đại. Còn những phát ngôn cứng rắn liên tục gần đây, thậm chí dọa đưa quân bảo vệ Kiev của Starmer, thì được ca tụng là Churchill thời hiện đại. Cờ hiệu dân chủ tự do, giờ Mỹ không còn xứng để dương cao nữa, mà đến lượt Anh phải tiếp quản rồi chăng? Mỹ vĩ đại đã chết, Đại Anh phải lên thay thế đúng không? Tất cả những điều đó, đối với nhiều người, chẳng khác nào niềm tin trong lòng bị sụp đổ, chẳng khác nào Trump đào mồ mả tổ tiên nhà họ. Vậy vấn đề ở đâu? Ở chỗ trước kia, họ thật sự tin vào ngọn đèn chiếu sáng thế giới do Mỹ dựng lên, tưởng rằng Nhà Trắng hành động là để bảo vệ công lý, chứ không phải để mưu cầu lợi ích. Tại sao lại thật sự tin? Nói thẳng ra là vì thiếu hiểu biết, thiếu tư duy độc lập. Vì sao nói thiếu hiểu biết? Bởi vì luôn khuyên họ hãy đọc thêm những cuốn sách có ích, đọc sách do các bậc vĩ nhân của chính chúng ta viết, thì họ không đọc. Ngược lại bị dẫn dắt bởi nhận thức do Đảng Dân Chủ Mỹ và các chi nhánh ở châu Âu nhào nặn lên. Sớm từ năm 1965, Mao Chủ tịch khi ủng hộ nhân dân Dominica chống lại cuộc xâm lược vũ trang của Mỹ đã từng tuyên bố: trong mắt đế quốc Mỹ, nào là Liên Hợp Quốc, nào là tổ chức các quốc gia châu Mỹ hay bất kỳ cái gì khác, tất cả đều chỉ là công cụ trong tay chúng. Công cụ thì khi cần thì dùng, khi không cần thì đá đi. Đá đi rồi thì vẫn có thể nhặt lại dùng tiếp. Dùng hay đá đều chỉ nhằm phục vụ mục tiêu xâm lược của nó. Chuyện đó từng xảy ra ở châu Mỹ những năm 60, và đến nay nhìn lại chẳng khác gì một trò cười. Ví dụ điển hình là Cuba. Từ năm 1960, Mỹ cẩn thận tuyển chọn kiều dân Cuba ở Mỹ, tổ chức thành đội ngũ, huấn luyện kỹ càng, rồi định đưa họ quay lại Cuba, liên kết với lực lượng chống cộng trong nước để lật đổ chính quyền cộng sản do Fidel Castro lãnh đạo. Chính quyền Kennedy lúc đó đánh giá lực lượng quân đội giả này có đủ sức mạnh chiến đấu, không chỉ hoàn thành các nhiệm vụ ban đầu, mà thậm chí còn có khả năng đạt được mục tiêu cuối cùng, lật đổ Castro. Thực tế thì thành phần của đội quân ấy đa phần là tay ngang, thương nhân, luật sư, phóng viên,
những người từng mất lợi ích trong cách mạng do Castro lãnh đạo. Lính tinh nhuệ thì chẳng có bao nhiêu, nhưng Mỹ vẫn nhồi nhét tư tưởng cho họ rằng có vũ khí của Mỹ và hậu thuẫn phía sau, đánh bại đám nông dân theo Castro thì dễ như trở bàn tay. Đi đi, chúng tôi tin các anh làm được. Thế là ngày 17 tháng 4 năm 1961, hơn 1.400 lính Cuba lưu vong, tràn đầy tự tin đổ bộ vào vịnh Con Lợn. Nhưng vừa đặt chân lên bờ, họ đã bị quân đội cách mạng Cuba chặn đánh dữ dội. Chỉ cầm cự được 3 ngày, họ đã hoàn toàn kiệt quệ, chờ đợi thiên binh thủy quân lục chiến Mỹ đến tiếp ứng. Thế nhưng khi thấy đám quân ô hợp ấy, ngay cả mục tiêu tác chiến giai đoạn đầu cũng không hoàn thành nổi, chính quyền Kennedy chỉ cho máy bay oanh tạc tượng trưng 2 lần, rồi dứt khoát bỏ rơi họ. Thực ra, Mỹ vốn chẳng hề định điều thủy quân lục chiến đến cứu viện. Kết quả là lữ đoàn Cuba bị Castro tiêu diệt, khoảng 90 người chết, hơn 1.200 bị bắt. Số ít sĩ quan còn lại thì chèo thuyền trốn về Mỹ. Từ đó, họ hoàn toàn mất tinh thần, không muốn làm quân tiên phong cho Mỹ nữa. Chính huy Pepe San Roman sau này nhớ lại: trời tối, chúng tôi chờ con tàu đến đón, ai nấy đều dõi mắt ra biển. Chúng tôi biết rằng nếu tàu không đến, thì chúng tôi tuyệt đối không còn hy vọng thành công. Nói chuyện gần đây thì có Afghanistan năm 2021. Quân Mỹ và NATO nói rút là rút. Lập tức Taliban chấp cơ, mở chiến dịch tấn công toàn diện vào quân chính phủ. Chỉ trong vài tháng ngắn ngủi, chính quyền của Tổng thống Ashraf Ghani đã sụp đổ tan tành. Mỹ ở Afghanistan gần 20 năm, còn chính quyền Afghanistan thì hết lòng phục vụ cho dân chủ tự do. 10 năm qua, kết quả đổi lại chỉ là một câu của Biden: rút quân, không hối tiếc. Chính Biden đã từng nói như vậy. Ông ta nói rằng quân chính phủ Afghanistan phải tự chiến đấu vì mình, vì đất nước. Hàm ý là chúng tôi phải rút lui, đây là chuyện của các anh tự giải quyết. Chỉ mới hơn 3 năm trôi qua, chính quyền Ukraine và chính quyền trước đây của Afghanistan đều đang đổ máu vì văn minh và công lý. Tôi cho rằng những người đang mắng Trump là bỏ rơi Ukraine và kêu gọi Biden cùng Đảng Dân Chủ quay trở lại không nên dễ quên như vậy. Vậy mọi người đã nhìn rõ chưa? Nước Mỹ không phải đến năm 2025 khi Trump tái xuất mới thay đổi, mà bản chất nó luôn như vậy. Dù là Biden hay Trump, Dân Chủ hay Cộng Hòa, với Mỹ, nếu một đồng minh không thể tiếp tục tạo ra giá trị thì có hai khả năng: hoặc kịp thời cắt lỗ mà đá họ ra khỏi vòng, hoặc biến ngay đồng minh ấy thành nguồn lợi mà tiêu thụ. Cách dùng người và dùng vật về bản chất là giống nhau. Đầu tư ít, lợi nhuận lớn, hiệu suất cao mới gọi là có giá trị, phải không? Vậy tại sao lại nói là không có tư duy độc lập? Bởi vì họ tin chắc rằng cái gọi là viện trợ cho cuộc đấu tranh văn minh chống lại sự xâm lược man dợ là không nên tính toán hồi báo. Càng những người hôm nay ra sức mắng Trump bỏ rơi Ukraine thì càng cho thấy họ vốn dĩ luôn một chiều tin vào những lời tuyên truyền đầy màu hồng của ngọn đèn chiếu sáng thế giới. Nhưng thực tế, họ hoàn toàn không hiểu rằng Mỹ từ trước đến nay đều theo một lối mòn: nếu có lợi thì lao vào, khi thất thế thì lập tức rút lui, tự bảo vệ mình. Chỉ cần họ chịu khó bỏ chút thời gian tra cứu, thậm chí chỉ cần Baidu thôi, tìm đọc luật viện trợ đối ngoại của Mỹ thì sẽ thấy rất rõ. Nguyên tắc số 1 là lợi ích nước Mỹ được đặt lên hàng đầu. Quy định cụ thể thế nào là viện trợ miễn phí, thế nào là viện trợ có điều kiện phải hoàn trả. Những khoản không yêu cầu đối phương trả tiền thì thường được gắn nhãn viện trợ nhân đạo hoặc hỗ trợ phát triển kinh tế, thường dưới dạng viện trợ trực tiếp, grant. Ví dụ như kế hoạch Marshall, phần lớn đều là viện trợ không hoàn lại, còn viện trợ quân sự thì rất hiếm khi miễn phí, cùng lắm chỉ là khoản vay ưu đãi mà thôi. Lấy ví dụ ở châu Phi, Nigeria, một nước có quan hệ khá gần gũi với Mỹ, hiện nay cũng làm ăn với Trung Quốc ta, nhưng tiếng tăm không mấy tốt đẹp. Tổng thống đương nhiệm từng du học Mỹ, còn làm việc cho những tập đoàn dầu mỏ khổng lồ của Mỹ. Ngay từ thời kỳ nội chiến Nigeria, Mỹ đã liên tục cung cấp nhiều loại viện trợ, bao gồm cả viện trợ quân sự. Và Nigeria phải trả lại cho Mỹ cái gì? Chính là dầu mỏ. Với tư cách là quốc gia sản xuất dầu thứ 6 thế giới, suốt mấy chục năm qua, khoảng một nửa sản lượng dầu hàng ngày phải dành để trả cho Mỹ. Thậm chí, ngành dầu mỏ Nigeria gần như đã bị bán đứt cho các tập đoàn dầu khí Mỹ. Nói ra thì cũng chẳng có gì lạ, vì Tổng thống Nigeria vốn dĩ đã do các tập đoàn dầu mỏ Mỹ đào tạo ra.
Nhìn lại cái thỏa thuận khoáng sản Ukraine-Mỹ hôm nay, thực ra chẳng mới mẻ gì cả, bởi Mỹ đã có vô số tiền lệ thực chiến rồi. Quay lại thời Thế chiến II, Liên Xô từng nhận viện trợ quân sự từ Mỹ. Có khoản thì xù được, có khoản thì không thể. Kết quả là Liên Xô cứ phải gánh mãi cho đến khi tan rã, và đến tận năm 2006, Nga mới trả dứt điểm. Những ngày gần đây, sau khi bị chủ nợ thúc ép dữ dội, tài xế Zelensky lại tuyên bố: ngay cả món nợ 1.000 tỷ kia, tôi cũng không định trả, vì đã nói chuyện rõ ràng với Biden rồi. Đó là viện trợ không hoàn lại. Đã xác nhận với anh Đăng như vậy, thì giờ cứ chờ xem Đảng Dân Chủ sẽ phản ứng thế nào, và Trump sẽ đáp trả ra sao. Tuy nhiên, dù tài xế Zelensky có ý rằng cơm tôi xin được bằng bản lĩnh, sao bắt tôi nhả ra, thì thực tế vẫn có hai điểm không thể bỏ qua. Thứ nhất, hãy nhìn số liệu do chính Bộ Tài chính Ukraine công bố. Đến tháng 11 năm 2024, nợ quốc gia Ukraine đã gần 1.600 tỷ USD. Nếu dám nói toàn bộ số nợ này đều do châu Âu, không liên quan gì đến Mỹ, thì khác nào coi Mỹ là kẻ bị lừa. Khi đó để Trump xử lý thì thật sự cũng chẳng oan. Thứ hai, kể từ khi Nga-Ukraine nổ súng, viện trợ mà chính quyền Biden cấp cho Ukraine, chỉ cần nhìn tên các hạng mục thôi cũng thấy rõ. Cái nào miễn trả, cái nào phải hoàn trả, đều đã được Mỹ tính toán sẵn. Viện trợ nhân đạo chỉ chiếm tỷ trọng rất nhỏ, khoảng 2-3%. Viện trợ cho tài chính, tái thiết, phát triển chiếm khoảng 30-35%. Cộng cả hai phần này thì coi như viện trợ không hoàn lại. Nhưng hơn một nửa số viện trợ còn lại là quân sự. Trước giờ Mỹ chưa từng tuyên bố rằng không cần hoàn trả. Hơn nữa, số quân viện ấy cũng không phải hoàn toàn chi cho Ukraine. Ví dụ, ngày 10 tháng 8 năm 2023, Biden đã xin Quốc hội duyệt gói 40 tỷ USD. Trong gói 40 tỷ USD đó, có 24 tỷ được nói là dành cho viện trợ toàn diện cho Ukraine. Nhưng nhìn kỹ thì thấy, tiền lương của lính Mỹ đồn trú ở châu Âu cùng với khoản vốn mà Mỹ chuẩn bị để khai thác tài nguyên đất hiếm và dầu mỏ ở Ukraine cũng đều được tính vào trong số 24 tỷ này. Chưa hết, Mỹ còn chơi trò bán kèm. Anh vay tiền của tôi thì bắt buộc phải dùng khoản vay đó để mua chính trang bị của tôi. Tiền từ túi trái chảy sang túi phải. Thế là Raytheon và Lockheed Martin cứ thế nhận đơn hàng, bận rộn đến không xuể. Châu Âu cũng học đúng chiêu này. Ví dụ vài năm trước, báo chí đưa tin khoản 4 tỷ euro viện trợ của chính phủ Đức cho Ukraine rốt cuộc chỉ có thể dùng để mua đạn pháo do Rheinmetall sản xuất. Thế rồi, giá đạn Rheinmetall từ 2.000 euro một quả tăng vọt lên 8.000 euro một quả. Trên mạng có một câu chuyện tiếu lâm châm biếm người Do Thái. Hans vay người Do Thái 1 đồng, hẹn sang năm trả cả gốc lẫn lãi thành 2 đồng và lấy cái rìu làm vật thế chấp. Người Do Thái đưa cho Hans 1 đồng rồi lấy luôn cái rìu, nói: nhỡ sang năm anh không trả nổi thì sao? Thôi giờ anh trả trước cho tôi 1 đồng đi, sang năm trả thêm 1 đồng nữa, như thế sẽ đỡ áp lực hơn. Hans nghe theo, đưa lại 1 đồng. Kết quả, tiền thì mất, rìu cũng chẳng còn, lại còn mang thêm món nợ 1 đồng. Mà khéo thay, người Do Thái vẫn được coi là rất tử tế. Nhìn lại bây giờ, cái bí quyết kinh doanh ấy, Mỹ và Đức đã học thuộc lòng và vận dụng nhuần nhuyễn. Nếu không có kiến thức, không chịu đọc lịch sử, không có tư duy độc lập, thì sẽ chẳng thể hiểu nổi hiện thực. Và thế là chỉ có thể bị Mỹ và các chi nhánh châu Âu của Đảng Dân Chủ nhào nặn nhận thức, biến thành một đám ô hợp. Ấy mà ô hợp chẳng phải chính là từ ngữ mà họ thích dùng nhất trước đây sao? Giờ thì tự mình biến thành trò cười, dưới ánh sáng của ngọn đèn xoay thế giới mới, thấy cái cảm giác đó tuyệt vời thế nào. Mà đã nói đến đây rồi, thì phải nhắc thêm một sự thật khiến Ukraine nhói lòng. Chẳng lẽ vẫn có người ngây thơ tin rằng ôm lấy dân chủ là sẽ được Mỹ coi như người một nhà sao? Bạn có biết vì sao bất kể là Đảng Dân Chủ hay Cộng Hòa lên nắm quyền, quan hệ của Mỹ với Úc, Israel, thậm chí cả Ả Rập Saudi
cũng không bao giờ rơi vào tình trạng quá tệ. Ít nhất cũng sẽ không bị Mỹ chủ động vứt bỏ, cắt đứt quan hệ đồng minh như từng làm với Afghanistan trước đây hay Ukraine hiện nay. Đơn giản là vì trong vòng bạn bè của Mỹ, các đồng minh cũng được chia thành hạng 1, hạng 2, hạng 3. Như Úc, Israel và Saudi Arabia, xét về chủng tộc, địa chính trị và lợi ích chiến lược đều cực kỳ quan trọng với Mỹ, nên được xếp vào nhóm đồng minh hạng nhất. Với họ, Mỹ không thể tùy tiện trở mặt, trừ khi rơi vào tình huống bất đắc dĩ. Còn các nước châu Âu, châu Á như Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines hay châu Mỹ như Canada thì chỉ là đồng minh hạng 2. Khi không có mâu thuẫn lợi ích thì cùng nhau vui vẻ, gọi nhau là anh em. Nhưng một khi chọc giận Mỹ hoặc Mỹ cần họ hy sinh để đạt mục đích riêng thì những đồng minh này sẽ bị mang ra răn đe hoặc thậm chí hy sinh bất cứ lúc nào. Và họ thì chẳng dám hé răng phản đối. Có cho họ được xì hơi thì họ cũng phải dè dặt hỏi lại: ngài muốn tôi xì to một chút hay xì khẽ thôi? Chỉ có bấy nhiêu khí phách. Năm 2012, vì mục tiêu kiềm chế Iran, Mỹ và châu Âu đã liên thủ áp đặt trừng phạt. Cuối cùng, bằng các biện pháp trừng phạt cực hạn, họ buộc Iran phải ký thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Sau đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng thông qua nghị quyết chính thức xác nhận tính hợp pháp của thỏa thuận này về mặt luật pháp quốc tế, đồng thời dỡ bỏ phần lớn lệnh cấm vận với Iran. Khi ấy, Tổng thống Mỹ Obama đã phát biểu: hôm nay thật là một ngày tuyệt vời. Ở Iran, phe chủ trương đối thoại với phương Tây coi đây là một thành tựu mang tính cột mốc, nghĩ rằng cuối cùng mình cũng có thể chơi chung mâm với châu Âu Mỹ. Còn châu Âu thì đúng là rất cần nguồn năng lượng giá rẻ từ Iran, vì mua năng lượng từ Mỹ thì đắt hơn nhiều. Lẽ ra, đây phải là một kết quả ba bên cùng có lợi. Mỹ, châu Âu và Iran đều tạm hài lòng. Sau khi các lệnh trừng phạt được gỡ bỏ, Sau khi thỏa thuận hạt nhân được ký, châu Âu và Iran qua lại ngày càng sôi động. Còn Iran thì cuối cùng cũng đón được tốc độ tăng trưởng kinh tế chưa từng thấy trong nhiều năm. Thế nhưng, khi Trump lên nắm quyền năm 2017, tất cả bỗng nhiên chấm dứt. Châu Âu lúc đó vô cùng khó hiểu và hoang mang. Anh không thể vì kết thỏa thuận này không mang lại lợi ích gì cho Mỹ và Israel, mà lại hủy hoại luôn lợi ích của châu Âu chứ. Lãnh đạo các nước châu Âu như Macron, Pháp, Merkel, Đức, Johnson, Anh lần lượt sang Mỹ để cố gắng thuyết phục Trump thay đổi quyết định. Nhưng, giống như hôm nay, Trump chẳng buồn để ý tới họ. Cuối cùng, để giữ thể diện và cũng vì thực sự tức giận, châu Âu tổ chức hội nghị tại Bulgaria, ra tuyên bố rằng vì lợi ích của mình, châu Âu sẽ tiếp tục tuân thủ thỏa thuận hạt nhân với Iran. Năm 2019, Anh, Pháp, Đức còn chủ động dẫn đầu quyết định thiết lập cơ chế thanh toán thương mại riêng với Iran, sử dụng công cụ tài chính của riêng châu Âu thay vì hệ thống do Mỹ khống chế. Đây mới là điều mà Washington không thể chấp nhận. Không lâu sau, đầu năm 2020, Trump trực tiếp ra lệnh giết tướng Soleimani của Iran. Bề ngoài thì hành động này làm mâu thuẫn Mỹ-Iran leo thang. Nhưng thực chất, ngay từ thời điểm đó, Trump đã chẳng hề muốn để châu Âu được yên ổn trong tương lai nữa. Có người đã nhìn ra sớm. Học giả địa chính trị đương đại của Mỹ Charles Kupchan từng nói, việc ám sát Soleimani đã kích nổ làn sóng chủ nghĩa dân tộc ở Iran. Đa số người dân Iran cho rằng mấy năm qua, châu Âu duy trì quan hệ với Iran chẳng qua là một màn che mắt, khiến Tehran vẫn còn nuôi hy vọng với thỏa thuận hạt nhân. Thế là cả châu Âu cũng bị người Iran căm ghét theo. Nói thật, châu Âu lúc ấy thực sự rất oan ức. Họ gần như chửi Trump đến chết. Kupchan còn bình luận thêm, đây chính là cọng rơm cuối cùng bẻ gãy lừng lạc đà, cũng chính là rạn nứt cuối cùng trong quan hệ Mỹ-Âu. Sau này, Biden lên thay, rồi dùng cuộc chiến tranh Nga-Ukraine để che mờ đi cọng rơm đó, giúp cái lưng lạc đà kia phần nào hồi phục. Nhưng như tôi đã nói ở kỳ trước, Đám cánh tả châu Âu đúng là một lũ nhát gan. Nổi giận thì cũng chỉ dừng lại ở mức nổi giận, cuối cùng vẫn ngoan ngoãn làm theo đúng kết quả mà Trump muốn thấy. Nói đến chính sách thỏa hiệp nhân nhượng appeasement, còn ai hiểu rõ hơn người châu Âu nữa chứ? Nhìn như vậy thì thấy bọn cánh tả châu Âu không chỉ hèn mà còn ngu ngốc. Trong 4 năm trước đã từng bị Trump dắt mũi một lần,
Vậy mà rõ ràng lần đó chưa xong thì lần này Trump sẽ tiếp tục làm nốt. Và điểm đột phá hợp lý nhất không gì khác ngoài Ukraine. Thế nhưng giờ đây Anh Pháp Đức lại tỏ ra rất sốc, rất phẫn nộ, rất không dám tin. Y như thể đây là lần đầu họ phải chịu kiểu đối xử này từ Trump vậy. Xét về logic, loại phản ứng này có hai khả năng. Một là đang diễn kịch, tức là ngầm đã chuẩn bị cho việc tiếp tục nhượng bộ Trump rồi. Càng kêu gào dữ dội bên ngoài thì càng chứng tỏ họ đang muốn kiếm một cái cớ, một bậc thang để leo xuống, đồng thời tìm cơ hội chen chân vào bàn đàm phán để giành phần lợi ích. Nếu vậy thì Ukraine thực sự xui xẻo rồi. Hai là ăn một lần vẫn chưa nhớ, lại để bị lừa lần nữa. Nếu đúng thế thì khỏi cần bàn thêm. Dù là một quốc gia hay một con người mà đã có thể ngã liên tiếp 2 lần trong cùng một cái hố thì rõ ràng đầu óc cũng có vấn đề. Không bị điện giật thì ai mới đáng bị điện giật chứ? Cuối cùng, để dễ hình dung, tôi xin nhắc lại 2 ví dụ có liên quan trực tiếp đến chúng ta. Trường hợp thứ nhất là vào năm 1971, khi Mỹ muốn lôi kéo Trung Quốc cùng chống Liên Xô, đã cử Kissinger bí mật sang thăm Trung Quốc. Chỉ 1 năm sau, Nixon còn rình rang gõ trống khua chiêng, sợ thiên hạ không biết, rồi đích thân đến Bắc Kinh. Kết quả là quan hệ Trung Mỹ được bình thường hóa, bước vào giai đoạn trăng mật. Khi đó, Nhật Bản, đồng minh quan trọng nhất của Mỹ tại châu Á, cũng cảm thấy mình bị Mỹ đâm sau lưng. Thủ tướng Sato Eisaku vốn đang ra sức làm ngọn giáo chống Trung Quốc cho Mỹ, miệng còn hô hào cái gọi là hai Trung Quốc, Đài Loan quy thuộc chưa định. Thế mà chỉ cần Mỹ khẽ đảo mắt một cái, toàn bộ nội các Nhật Bản đồng loạt từ chức để nhường chỗ cho Tanaka Kakuei, nhân vật mà trong sách sử của chúng ta cũng từng nhắc tới với hình ảnh khá tích cực. Đến tháng 9 năm 1972, Tanaka sang thăm Trung Quốc, được Mao Chủ tịch và Chu Thủ tướng tiếp đón, rồi nhanh chóng ký kết tuyên bố chung, bình thường hóa quan hệ Trung Nhật chỉ trong chớp mắt. Trường hợp thứ hai thì chúng ta càng quen thuộc hơn. Đó chính là Ủy viên trưởng Tưởng Giới Thạch. Trong số những chính quyền từng được Mỹ nâng đỡ, quân sự lẫn chính trị của Tưởng đều thuộc hàng đỉnh cao nhất. Zelensky thật ra nên ngồi xuống, nghiên cứu kỹ quá trình Mỹ giao thiệp với chính phủ quốc dân đảng từ sau Thế chiến II đến trước khi nước CHND Trung Hoa ra đời. Nếu sau kỹ, ông ta sẽ nhận ra những gì mình đang trải qua hôm nay, Tưởng Giới Thạch đã từng đi qua, từng mơ tưởng. Ví dụ, năm 1945, trước kỳ bầu cử Mỹ, Tưởng Giới Thạch dốc sức ủng hộ ứng viên Đảng Cộng hòa DOA vì tin rằng Cộng hòa chống Cộng cứng rắn hơn, còn Dân Chủ có thể tiếp tục đường lối dung hòa của Roosevelt. Kết quả lại là Dân Chủ Truman lên nắm quyền. Tưởng sững sờ. Nhưng rồi ông ta nhanh chóng đổi giọng. Trên tờ Trung ương Nhật báo liên tục đăng bài ca ngợi Đảng Dân Chủ và khen ngợi Truman. Mối quan hệ tay ba giữa Tưởng, DOA, Truman chẳng khác nào phiên bản lịch sử sớm của tam giác Zelensky, Biden, Trump hôm nay. Khi ấy, cánh tay phải của Truman cũng mang họ Mã, Marsan. Vị tướng Marsan này đối với Tưởng Giới Thạch cũng giống như hôm nay, Musk đối với Zelensky chẳng coi ra gì. Cuối năm 1945, Marsan mang theo chỉ thị của Truman sang Trung Quốc, tuyên bố thẳng: lực lượng của DCSTQ quá mạnh, đừng hão huyền mong Mỹ sẽ bị kéo vào nội chiến Trung Quốc để trả thay. Tốt nhất là nên đình chiến, ngừng đánh, cùng nhau lập chính phủ liên hiệp. Nhưng cho dù bất mãn thế nào đi nữa, Truman và Marsan rốt cuộc vẫn là những người đối lập ý thức hệ với chúng ta, nên họ Mỹ khi ấy cũng hy vọng quốc dân đảng có thể chiếm thế thượng phong trong đàm phán với Đảng Cộng sản Trung Quốc, để nếu thật sự thành lập chính phủ liên hiệp thì cán cân quyền lực vẫn nằm trong tay họ. Vì vậy, viện trợ vũ khí và huấn luyện cho quân đội quốc dân đảng vẫn không hề dừng lại. Điều này càng thổi bùng tham vọng mở toàn diện nội chiến của Tưởng Giới Thạch. Và để có thêm viện trợ, quốc dân đảng còn ký với Mỹ một loạt hiệp định gây thiệt hại cho lợi ích quốc gia. Ví dụ, Hiệp định Hợp tác Khai thác Đài Loan ký tháng 2 1948 thực chất là đem tài nguyên khoáng sản Đài Loan ra đổi lấy viện trợ, để rồi đổi được việc Mỹ thông qua đạo luật viện trợ năm 1948 nhận được 463 triệu USD. Nhưng Truman không ngờ rằng chỉ hơn nửa năm sau, Tưởng Giới Thạch lại tiếp tục sai vợ là Tống Mỹ Linh sang Mỹ xin ăn. Bởi vào cuối tháng 11 cùng năm, tại mặt trận Từ Châu, Tưởng Giới Thạch đã mất đi ưu thế cuối cùng.
quân giải phóng tiến thẳng hướng Nam Kinh. Lần đó, Tưởng Giới Thạch giao cho Tống Mỹ Linh nhiệm vụ. Mục tiêu tối thiểu là xin thêm viện trợ để duy trì. Mục tiêu tối đa là thuyết phục Mỹ đưa quân trực tiếp tham chiến. Nếu không được, thì cũng phải cố mời được một số tướng lĩnh Mỹ sang chỉ huy quân đội Quốc dân Đảng. Bạn thấy giống không? Năm ngoái, 2024, Quốc hội Ukraine cũng thông qua một đạo luật cho phép người nước ngoài đảm nhiệm chức vụ sĩ quan trong quân đội Ukraine. Ý tưởng gần như giống hệt. Kết quả thì sao? Trong bản ghi nhớ của Marshall có chép lại. Khi Tống Mỹ Linh vừa tới Mỹ, đến thăm Marshall, lúc đó đang dưỡng bệnh trong bệnh viện, ông hỏi thẳng. Nghe nói các vị đã có tới 33 sư đoàn đầu hàng Cộng sản rồi à? Tống Mỹ Linh liền phủ nhận. Không phải 33, chỉ có 12 thôi. Chẳng qua vì các tướng lĩnh đó, niềm tin dân chủ không kiên định, toàn là những kẻ bất tài. Bà ta còn nhiều lần ngụ ý rằng, hy vọng Mỹ có thể cử một danh tướng sang Trung Quốc để thống lĩnh quân đội Quốc dân Đảng. Marshall trả lời ngay tại chỗ. Đây không phải là một lựa chọn khôn ngoan đối với Mỹ. Sau đó, Tống Mỹ Linh đi gặp Truman. Lần này, bà nói, để đảm bảo một nước Trung Hoa theo đuổi dân chủ, không bị rơi vào quỹ đạo xã hội chủ nghĩa, thì nước Mỹ cần phải lập tức đưa ra một tuyên bố. Nội dung đại khái là khẳng định với toàn thế giới rằng chính phủ Quốc dân Đảng là đồng minh của Mỹ và Mỹ cùng Quốc dân Đảng sẽ sống chết đối đầu với Cộng sản. Câu chuyện này thực chất chẳng khác gì Zelensky kêu gọi hãy để Ukraine lập tức gia nhập NATO, rồi lại nói Mỹ cần trong 3 năm tới mỗi năm cấp cho ông ta 30 tỷ USD vải. Hay nói cách khác, tương đương với việc Zelensky tuyên bố nếu không cho tôi vào NATO thì cũng phải tiếp tục viện trợ cho tôi và cấp cho tôi 1,5 triệu quân. Lúc đó, Truman không nói thẳng gì, bởi dù sao đối diện ông cũng là phu nhân Tưởng Giới Thạch, Tống Mỹ Linh, một phụ nữ, không tiện mắng chửi như Trump ngày nay vẫn làm với Zelensky. Nhưng sau đó, khi có phóng viên hỏi ông liệu có còn tiếp tục gặp bà Tống nữa không, Truman tức giận trả lời, không, tôi sẽ không gặp lại nữa, bởi bà ta chỉ là một kẻ ăn cắp tiền của nước Mỹ. Đúng vậy, sau 7 năm được Mỹ nuôi dưỡng, Tưởng Giới Thạch cuối cùng cũng giống hệt Zelensky hôm nay, khiến Tổng thống Mỹ đương nhiệm nhận ra đây là một cuộc chiến không thể thắng và viện trợ tiếp chỉ là một cái hố không đáy. Đã đến lúc phải kịp thời cắt lỗ, thậm chí sẵn sàng vứt bỏ họ để đổi lấy việc hạ nhiệt quan hệ với phe đối địch. Đến năm 1949, trong mắt Truman, Tưởng Giới Thạch đã trở thành kẻ bị người chán ghét, chó cũng chẳng thèm để ý. Sau khi Acheson thay Marshall là ngoại trưởng, Bộ Ngoại giao Mỹ công bố sách trắng về chính sách đối với Trung Quốc, trong đó viết rõ, Tưởng Giới Thạch không còn đáng để Mỹ tin cậy. Mỹ nên chấm dứt công nhận ngoại giao với chính quyền Quốc dân Đảng, không cung cấp thêm bất kỳ viện trợ nguyên sự nào, và nên thử tiếp cận với Trung Quốc Cộng sản. Thậm chí, sau khi Tưởng chạy ra Đài Loan, Truman còn từng nghĩ tới việc lật đổ ông ta, dưới chiêu bài giả dân chủ, thật độc tài, rồi đưa Trần Thành hoặc Tôn Lập Nhân lên thay. Nhưng kế hoạch đó không thành, một phần vì trong Quốc hội Mỹ, phe bảo hoàng thân Tưởng, tiêu biểu là McCarthy cực đoan chống cộng, phản đối quyết liệt. Một phần vì ngay sau đó, chiến tranh Triều Tiên nổ ra, khiến lịch sử rẽ sang một kịch bản khác. Các đồng chí thử nói xem có giống không nào? Nếu Zelensky chịu khó đọc tiểu sử của tiền bối trong nghệ Tưởng Giới Thạch, thì sẽ dễ dàng hiểu ra, trong mắt Mỹ, đặc biệt là trong mắt Đảng vốn chẳng ưa gì ông, một khi mất đi giá trị lợi dụng, số phận của những người đại diện tay sai như thế chưa bao giờ thay đổi trong suốt nhiều thập kỷ. Cho nên những gì Zelensky gặp phải hôm nay thực ra chẳng có gì đáng để than thở cả. Với Mỹ, Ukraine không phải Israel, Úc hay Ả Rập Saudi, những đồng minh hạng nhất, bất đắc dĩ mới bỏ rơi. Cũng không bằng châu Âu hay Nhật Bản, những đồng minh hạng 2, ít nhất phần lớn thời gian vẫn được giữ thể diện. Ukraine nhiều lắm cũng chỉ như chính quyền Tưởng năm xưa, một công cụ hạng 3, tầm quan trọng bình thường, cần thì dùng, hết giá trị thì vứt bỏ. Làm công cụ thì phải có tứ tưởng của người làm công cụ, thắng thì được hưởng, thua thì xuống biển đi làm. Làm ăn mà hiệu quả không đủ làm Mỹ hài lòng, lại không muốn tự móc túi ra để làm cho tốt, mà còn dám quay ra cắn lại Mỹ, trẻ con hay gì? Kiệu hay ủy mị à? Vì thế bây giờ Zelensky là anh hùng, là gã cứng rắn hay chỉ là tay sai độc tài bán nước, thực ra chẳng quan trọng lắm.
Dù mạng Trung Hoa trên mạng gọi anh thế nào thì cũng không thay đổi hiện thực. Ngoài đời, anh đang đối mặt nguy cơ bị bỏ rơi thật. Quan trọng là phải giải quyết vấn đề, phải biến mình từ con chip, chốt, thành người tham gia thương lượng, dù có là bên yếu nhất trong bàn đàm phán. Muốn giải quyết thì trước hết phải chứng minh mình còn giá trị, mới mong được tháo áo khỏi vai con chip. Nếu cứ chỉ bám vào nợ nần, không trả, thì chẳng có giá trị gì cả. Trả một phần để cho Trump một lối thoát thì vẫn còn giá trị, nhưng nếu trả sạch ngay một lần thì lại mất hẳn giá trị. Nhìn chung, thỏa thuận khoáng sản tương lai dù nhục nhã nhưng có thể là thứ tốt nhất Zelensky hiện tại giành được. Nếu trên mặt trận không còn xuất được chiến thắng mang tính quốc tế thì anh sẽ mất giá. Nếu xuất hiện một chiến thắng kiểu Kursk thì vẫn còn giá trị. Nếu không kéo được châu Âu cùng vào thì cũng mất giá, ngược lại thì lại có giá trị. Tuy vậy, chứng minh mình còn giá trị chỉ là cách kéo dài sự sống bằng tiền, không giải quyết được căn bản của Ukraine. Muốn giải quyết triệt để thì phải làm sao để mình đủ tư cách thành người giao dịch. Để thành người giao dịch, phải hoặc tìm được một mảnh ghép mới thay thế mình, một con bài khác, hoặc tìm ra một thứ giá trị mới thay cho chính mình. Nhiều người sẽ nói, đương nhiên là sức mạnh rồi. Nhưng mình cho là sức mạnh phải lùi một bước. Điều quan trọng hơn là định lực, hay gọi nôm na là ý chí bền bỉ. Định lực là gì? Là có lòng tin, ôm trong tin một kế hoạch minh bạch, để dù vinh nhục đến vẫn bình thản, ứng biến ung dung. Bởi chỉ có định lực mới giữ được tinh thần khi mọi thứ đổi thay. Chỉ xét về sức mạnh thuần túy thì Hamas so với Ukraine mạnh đến mấy? Về lực lượng thật sự, Hamas có thể chỉ bằng một phần rất nhỏ so với Ukraine. Nhưng họ vẫn chịu đựng và buộc kẻ thù phải ngồi vào bàn đàm phán. Dù đàm phán dễ vỡ, nó vẫn tồn tại như một cách để tiếp tục cuộc chiến. Mấy chục năm qua là vậy. Nếu chỉ là Hamas mà thôi mà còn có thể chống đỡ lâu như thế, Ukraine tại sao không thể tiếp tục chiến đấu với Nga? Nếu không thể, thì chứng tỏ một số người có định lực nhờ vào một niềm tin bất diệt, niềm tin không tắt, chiến đấu không dừng. Còn một số khác, định lực chỉ đến từ viện trợ. Viện trợ bị cắt thì ngay lập tức sụp đổ. Nếu quả thật đây là một cuộc chiến chính nghĩa để trừ bọn xâm lược, thì không nên quá lệ thuộc vào thái độ và viện trợ của Mỹ. Ở đây ta có thể mượn câu của Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị tại Hội nghị An ninh Munich. Ai mạnh thì kệ họ mạnh, vì gió mát vẫn lùa qua đồi. Ai ngang thì cứ để họ ngang, vì trăng sáng vẫn soi sông lớn. Hãy lấy câu này làm khích lệ cho Zelensky ở chặng đường sắp tới. Phải giữ vững tinh thần, đừng đánh mất mặt mũi. Ra chiến trường thì đừng đánh mất phẩm giá. Cố lên đi, cố chút tinh thần nữa.